Cứ mỗi lần thị trường lóe lên một tia sáng, câu thần chú sóng 2026 sắp đến rồi lại được hô vang như một điệp khúc. Những nhóm chat đầu tư sôi sục, hội thảo kín chỗ, môi giới dục dịch gom hàng đón sóng. Mạng xã hội nóng rực các lời hứa, 2026 là năm vàng, cơ hội trăm năm có một, vào lúc này, 2 năm sau nhân đôi tài sản. Thế nhưng, trước tiếng ồn ập đến như bão biển, điều khôn ngoan nhất là bước chậm lại một nhịp để tự hỏi, cơ hội thật sự đang đến, hay chúng ta đang đối diện một chiếc bẫy bọc đường mang tên tâm lý đám đông? Lịch sử thị trường bất động sản Việt Nam đã trả lời câu hỏi ấy nhiều lần. Hơn 20 năm qua là chuỗi những đợt sóng lặp lại, đất nền 2018, Vendo 2020, chung cư 2024 đến 2025, lần nào cũng bắt đầu bằng tin tốt và kết thúc bằng sự tỉnh ngộ. Khi sóng đến, người người chen nhau, khi sóng rút, những nhà đầu tư đến muộn mắc kẹt với lô đất hoang, căn hộ đóng lãi ngân hàng đều đặn mà không ai hỏi mua. Điều đáng buồn là phần đông không thua vì đầu tư sai theo nghĩa kỹ thuật mà vì tin vào điều được dựng sẵn để khiến họ hành động. Niềm tin trong đầu tư là con dao hai lưỡi, nó đủ mạnh để khiến ta dám bỏ tiền, nhưng cũng đủ mạnh để đánh cắp lý trí trong khoảnh khắc quan trọng nhất. Vâng, và để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực như thế này, quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị và các bạn sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Hãy hình dung một buổi chiều rất bình thường, bạn nghe tin khu X sắp có cao tốc, giá chắc tăng mạnh. Hàng xóm khoe ông A vừa mua 2 lô, lãi liền 200 triệu. Facebook đầy video bí quyết đón sóng 2026. Bất giác, bạn thấy nếu mình không làm gì bây giờ, rất có thể sẽ bị bỏ lại phía sau. Cơ chế tâm lý đó có một cái tên gọn gàng, FOMO, nỗi sợ bị tụt lại. Và FOMO chính là nhiên liệu mà mọi chiến dịch tạo sóng tận dụng triệt để. Nhưng sóng thật không được tạo ra bởi tiếng hô sóng tới rồi. Sóng thật sinh ra âm thầm, từ dòng tiền, từ nhu cầu ở thật, từ hạ tầng đã vận hành, và từ những người dám bắt đầu mua khi phần lớn vẫn còn hoài nghi. Thị trường không vận hành bằng cảm xúc, nó vận hành bằng dòng tiền, nguyên tắc số 1 mà bất cứ nhà đầu tư kỳ cựu nào cũng thuộc nằm lòng. Vì vậy, mỗi khi ai đó nói với bạn 2026 chắc chắn là thời điểm vàng, ba câu hỏi đáng giá nhất cần bật ra ngay lập tức là ai đang nói, họ nói để làm gì, và ai thật sự được lợi nếu đám đông cùng tin điều đó. Người làm nghề đầu tư thật luôn tự kiểm tra như vậy trước khi động đến tiền. Bởi người tạo sóng thường đã mua xong hàng từ rất sớm, lúc thị trường lạnh, lúc người khác còn sợ. Và khi tin tức sóng sắp đến tràn ngập, ấy thường là lúc họ bắt đầu xả hàng cho những người đu sóng sau cùng. Tiền không tự nhiên sinh ra, nó chỉ chảy từ túi người chưa hiểu rõ cuộc chơi sang túi người hiểu quá rõ cách cuộc chơi vận hành. Người tạo sóng lời lớn, người chạy theo sóng ló đầu, còn người đứng ngoài quan sát bình tĩnh nhiều khi lại là người có cơ hội bền vững. Cơ hội thật, vì thế, hiếm khi ồn ào. Nó không nằm trong group rầm rộ, không nằm trong tít báo sắp tăng giá, càng không nằm trong lời khuyên bây giờ không mua sẽ muộn. Cơ hội thật thường ẩn ở nơi người khác còn nghi ngờ, ở những khu vực bị lãng quên, trong những tài sản ít ai nhắc đến nhưng dòng tiền thật đang chảy về. Nếu 2024 đến 2025 là giai đoạn thanh lọc, thì 2026 nhiều khả năng chỉ là giai đoạn tái thiết, không phải phục hồi bùng nổ. Nói cách khác, 2026 có cơ hội, nhưng không dành cho số đông. Muốn sống sót và tốt hơn, muốn chiến thắng, trong chu kỳ này, bạn phải nhận diện và bước qua những cái bẫy ngọt ngào mà nhà đầu tư nhỏ lẻ thường mắc. Bẫy thứ nhất là bẫy kỳ vọng, nghe nói giá sắp tăng. Không ai mất tiền vì không biết, người ta mất vì tin sai. Một câu chuyện được lặp lại đủ nhiều sẽ thành sự thật tập thể, và sự thật ấy bền cho đến lúc người tạo câu chuyện bán xong hàng. Bẫy thứ hai là bẫy thông tin, bài viết, video, KOL bỗng cùng một giọng. Bạn tưởng đó là xu hướng, nhưng thường chỉ là một chiến dịch truyền thông tinh vi. Bẫy thứ ba là bẫy chính sách, tín dụng nới lỏng, nhà nước hỗ trợ, mua đi. Chính sách có thể tích cực với nền kinh tế nói chung, nhưng bạn có nằm trong nhóm được hưởng lợi thật không? Khi van tín dụng mở, người có tài sản tốt, hồ sơ mạnh sẽ tiếp cận trước, người điều kiện yếu vẫn đứng ngoài. Bẫy thứ tư là bẫy hạ tầng, có quy hoạch, có cao tốc, chắc chắn lời. Cao tốc và sân bay là câu chuyện nhiều năm, giá đất lại có thói quen tăng ngay từ khi máy xúc còn chưa đến. Nếu vốn mỏng, đón đầu hạ tầng rất dễ biến thành ôm nợ chờ hạ tầng. Bẫy thứ năm là bẫy so sánh, bạn tôi lướt thắng, mình cũng làm được. Đầu tư không phải thể thao đồng đội, mỗi người có nền tảng khác nhau. Người vốn nhàn rỗi, làm đúng nhịp có thể thắng lớn, bạn vay 70% mà hành xử như họ, chỉ một nhịp chậm là đủ chìm.
Chớ trêu thay, ảo tưởng phổ biến nhất lại là tôi không nằm trong đám đông. Hầu như ai cũng nghĩ mình khác, khôn hơn, biết điểm dừng. Nhưng trong cơn hưng phấn, lý trí biến mất nhanh hơn ta tưởng. Lần nào đám đông cũng nói đợt này khác, và lịch sử lần nào cũng chứng minh không hề khác. 2018 đất nền, 2020 đất ven đô, 2024 chung cư cao cấp, câu thần chú vẫn vậy. Kết quả cũng vậy, người mua sớm, có tầm nhìn, thắng lớn, người chạy theo tin tức, thua lỗ. Niềm tin có sức mạnh, nhưng cũng có giới hạn. Trong kinh tế, người ta gọi kỳ vọng tự hoàn tất. Khi niềm tin tập thể đủ mạnh, nó có thể tạo sóng thật. Khi đảo chiều, nó kéo cả thị trường rơi tự do. Ở đời thường, chỉ cần nhớ một điều, cái gì khiến quá nhiều người tin một cách dễ dàng, thường là thứ không đáng tin. Cơ hội thật không dành cho người tin nhanh, mà dành cho người biết hoài nghi đúng chỗ. Nhìn vào thị trường, bạn sẽ thấy luôn có hai dòng tiền thông minh và dòng tiền cảm xúc. Dòng tiền thông minh có tầm nhìn, kế hoạch, kỷ luật và kiên nhẫn, nó đi trước một bước. Dòng tiền cảm xúc thì nghe tin mua chờ kẹt, nó đi theo sau ánh đèn. Người tạo sóng dùng đèn pha truyền thông dẫn dắt người sau, khi ánh sáng rực rỡ nhất cũng là lúc họ rời sân khấu. Nếu bạn đang nắm tiền, hãy tự hỏi, tôi đang đầu tư hay đang đi tìm cảm giác an toàn khi đi cùng số đông? Bởi lẽ xu hướng 2026 không phải điều mới mẻ, nó chỉ là một câu chuyện cũ khoác chiếc áo mới. Công thức quen thuộc vẫn thế, tin tốt, kỳ vọng, sóng truyền thông, đầu cơ lan rộng, bong bóng giá im lặng. 2018, người ta hô đất ven Sài Gòn sắp thành phố vệ tinh. 2020, quê chuẩn bị lên đô thị, sân bay về đâu đất tăng đến đó. 2024, chung cư là vàng, mua đâu cũng thắng. Giờ là 2026, chu kỳ hồi sinh. Tất cả bắt đầu từ niềm tin và kết thúc bằng sự tỉnh ngộ. Nếu mổ xẻ kỹ các lập luận ủng hộ sóng 2026, bạn sẽ thấy một danh sách quen thuộc: lãi suất giảm, hạ tầng phát triển, chính sách nới lỏng, dòng tiền quay lại. Chúng có phần đúng, nhưng chưa đủ để tạo một chu kỳ tăng bền vững. Thị trường không bật dậy nhờ tin tức, nó chỉ bền khi niềm tin được chống lưng bằng thực tế. Muốn giá trị tăng, ba trụ cột phải cùng hiện diện: thu nhập người dân tăng thật, dòng tiền lưu thông thật và nhu cầu ở thật. Khi một hoặc hai trụ cột này vắng mặt, mọi xu hướng chỉ là bọt sóng. Vậy cơ hội thật nằm ở đâu? Trong thực tế âm thầm của dòng tiền. Nhìn sâu vào thị trường hiện nay, có hai nhóm người: nhóm tin vào sóng 2026, đọc tin mỗi ngày và xem mọi tín hiệu đều báo hiệu tốt, chờ phép màu hồi phục, và nhóm lặng lẽ gom hàng, đi thực địa, mua dựa trên dòng người thật, hạ tầng vận hành thật, nhu cầu thật, tích lũy giá trị thay vì đầu cơ. Như mọi chu kỳ trước, nhóm thứ hai mới là người chiến thắng. Muốn gia nhập nhóm ấy, chỉ cần bạn chăm hỏi thêm một câu: ai thật sự được hưởng lợi từ xu hướng này? Nếu xu hướng là phục hồi chung cư cao cấp, hãy hỏi, người mua để ở thật có đủ tiền không? Người thuê có đủ thu nhập để trả mức thuê mới chưa? Hay đó chỉ là cuộc đổi tay của nhóm lướt sóng? Nếu xu hướng là đất công nghiệp, hãy hỏi, dòng vốn FD có thật sự chảy về tay nhà đầu tư nhỏ lẻ, hay chỉ chảy qua kênh mà đa số cá nhân không chen vào được? Nếu xu hướng là đất vùng ven, hãy hỏi, dân đã về ở chưa? Nhà máy việc làm đã hoạt động chưa? Hay tất cả vẫn nằm trên bản vẽ? Câu trả lời rõ ràng ở những câu hỏi giản dị này sẽ cho bạn biết nơi nào là cơ hội thật, nơi nào chỉ là bẫy ảo. Dù vậy, không phải mọi thứ đều là bẫy. 2026 có những lớp sóng thật dành cho người kiên nhẫn. Lớp thứ nhất là sóng tích lũy giá trị, xuất hiện ở nơi hạ tầng đã hoàn thiện 70% trở lên, dân cư hiện hữu, giá đi ngang 2-3 năm, chủ đầu tư uy tín. Đây là cơ hội cho người mua ở thật hoặc nhà đầu tư hướng dòng tiền dài hạn. Lớp thứ hai là sóng chuyển dịch nhu cầu, khi cư dân nội đô rời trung tâm sang vùng ven có tiện ích tương đương, giá hợp lý, môi trường sống tốt hơn. Những điểm đến này thường ít ồn ào nhưng bền vững. Lớp thứ ba là sóng tái cấu trúc, các dự án dở dang, đang tái cơ cấu có thể được chuyển nhượng giá hợp lý cho nhà đầu tư có vốn thật, hiểu luật, kiên nhẫn, đó là những viên kim cương trong bùn nếu biết đãi. Hiểu đúng bản chất phục hồi cũng quan trọng không kém. Phục hồi không phải cây đũa thần biến mọi thứ thành lời ngay. Nó là quá trình thanh lọc và tái cân bằng, dự án yếu bị loại bỏ, dự án thật được khơi thông, nhà đầu tư hiểu cuộc chơi quay lại. Cơ hội của 2026, vì vậy là cơ hội chọn lọc, không phải bùng nổ. Ở tầm vĩ mô, định hướng nhất quán là đưa đất đai quay về phản ánh giá trị sử dụng, phân bổ công bằng, tránh lãng phí, không để giá thị trường bị thao túng bởi đầu cơ. Một thị trường như thế có thể không còn siêu lợi nhuận nhanh, nhưng bền vững và an toàn hơn cho đa số. Khi giá trị thật lên ngôi, những tài sản chống đèn, những lô đất xa xôi chưa điện nước sẽ bị chiết khấu, còn những nơi có người ở, có sinh hoạt, hạ tầng vận hành,
Dòng tiền chảy qua mỗi ngày sẽ giữ giá và tăng giá theo thời gian, như một khu chợ nhỏ tấp nập, ít hào nhoáng nhưng giàu sức sống. Đầu tư trong bối cảnh ấy không chỉ là chọn tài sản, đó là chọn thời điểm và chọn thái độ. 3 chữ cần khắc vào tim: hiểu, chọn, chờ. Hiểu là biết mình đang mua gì, vì sao đáng giá, ai sẽ là người mua lại sau mình. Hiểu rằng thị trường không nợ bạn khoản lợi nhuận nào và bạn chỉ được trả công khi hiểu sâu hơn người khác. Chọn là chọn đúng khu vực, đúng sản phẩm, đúng khả năng tài chính. Đừng mua vì nhiều người mua, hãy mua vì bạn hiểu lý do tồn tại của nó. Chờ là kiên nhẫn, vũ khí bí mật của những người thắng cuộc. Họ không cần thắng nhanh, họ cần tồn tại đủ lâu để chắc thắng. Trong thực hành, 3 chiến lược đơn giản cho 3 nhóm người sẽ giúp bạn đi đường dài. Với người mua để ở, hãy nhìn vào cuộc sống chứ không nhìn biểu đồ, ưu tiên nơi hạ tầng thật, dân cư thật, dịch vụ thật. Đừng vay quá 40% thu nhập tháng. Nếu giá tăng thì tốt, nếu giá chưa tăng bạn vẫn sống yên trong ngôi nhà của mình. Với nhà đầu tư vốn mỏng, hãy quên lướt sóng, tập trung tích lũy, chỉ mua thứ có thể khai thác dòng tiền ngay. Nếu chưa đủ vốn, đầu tư vào kiến thức, kỹ năng, quan sát thực địa. Một quyết định đúng lúc đáng giá hơn 10 lần đoán đúng tin. Với nhà đầu tư vốn mạnh, 2026 là giai đoạn vàng để đi chậm mà chắc, săn tài sản bị định giá thấp do tâm lý, mua bằng phân tích thay vì cảm xúc, giữ tiền mặt để thương lượng điều khoản tốt, ưu tiên pháp lý sạch và tiềm năng dòng tiền bền. Cơ hội thật thường có 3 dấu hiệu dễ nhận biết, không ai nói về nó, khi thị trường im ắng là lúc nên quan sát kỹ. Nó đòi hỏi nỗ lực, đi thực địa, hỏi, tính, làm việc, cơ hội không nằm trên miệng người khác, và nó khiến bạn hơi sợ. Một quyết định đáng giá luôn buộc bạn phải suy nghĩ kỹ. Nếu tất cả đều nói chắc thắng thì nên chạy. Lịch sử cũng dạy một bài học giản dị mà đắt giá. Ở đáy thị trường, người sợ hãi bán tháo. Ở đỉnh, người hưng phấn mua vào. Người khôn ngoan làm ngược lại, họ mua khi im lặng, bán khi ồn ào. Họ lắng nghe khi người khác hét to và hành động khi người khác còn nghi ngờ. Đầu tư không phải cuộc đua tốc độ, đó là bài kiểm tra về sự kiên nhẫn và hiểu biết. Vậy nếu có ai hỏi 2026 có nên đầu tư không? Câu trả lời là có, nhưng không phải đầu tư theo đám đông. 2026 là thời điểm định hình lại vị thế, không phải lúc đuổi theo sóng. Người hiểu điều này sẽ biết cơ hội không nằm ở nơi náo nhiệt nhất, mà ở nơi yên tĩnh nhất. Cơ hội thật không nằm trong lời đồn, mà nằm trong bản đồ tư duy và kỷ luật của chính bạn. Nó đến từ việc hiểu dòng tiền, hiểu thị trường và hiểu chính mình. Nếu bạn không hiểu mình đang mua gì, thì người bán hiểu rất rõ bạn đang mất gì. Trước khi ký bất cứ hợp đồng nào, hãy dành 1 phút tĩnh lặng để tự hỏi, tôi có hiểu rõ thứ mình đang mua không? Tôi có chịu được nếu thị trường đi ngang 3 năm? Tôi đang đầu tư bằng lý trí hay bằng nỗi sợ bỏ lỡ? Nếu 3 câu trả lời không chắc chắn, hãy dừng lại. Không ai nghèo đi vì bỏ lỡ một cơ hội, nhưng rất nhiều người trắng tay vì nắm lấy sai cơ hội. Hành trình của người thắng lớn là hành trình của người tạo sóng, không phải người chờ sóng. Họ không để cảm xúc dẫn đường, họ để kiến thức và dữ liệu soi lối. Họ hiểu rằng đầu tư không phải trò đỏ đen, mà là nghệ thuật quản trị rủi ro. Và nếu bạn muốn bước lên con đường ấy, hãy bắt đầu từ tư duy tỉnh táo. Khi bạn hiểu rõ cuộc chơi, bạn không cần chạy theo đám đông, vì chính bạn đã trở thành người dẫn nhịp. Tự chung, 2026 có thể không phải một năm bùng nổ, nhưng là một bước ngoặt. Đó là lúc nhà đầu tư thực thụ tách khỏi kẻ chạy theo xu hướng, là lúc giá trị thật được trả về đúng vị trí. Nếu bạn tỉnh táo, biết chọn, biết chờ, biết hành động đúng lúc, 2026 sẽ không là cái bẫy, nó sẽ là điểm khởi đầu của một chu kỳ vững vàng và bền bỉ hơn. Cơ hội thật không dành cho người nhanh, mà dành cho người đủ chậm để hiểu. Và biết đâu, khi người khác còn đang hô sóng tới rồi, bạn, người đã hiểu sâu bản chất cuộc chơi, đã âm thầm tạo nên làn sóng của riêng mình. Bởi vì rốt cuộc, thị trường 2026 không quyết định bạn giàu hay nghèo, chính kiến thức, sự tỉnh táo và kỷ luật đầu tư của bạn mới quyết định điều đó. Cảm ơn bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các số tiếp theo của web Giáo dục TV.